kính nhớ và cầu nguyện cho các giám mục Việt Nam đã qua đời. Tháng 11 hàng năm là thời gian đặc biệt nhắc nhở người Công giáo kính nhớ và cầu nguyện cho các bậc tổ tiên, cha mẹ, người thân và tất cả các linh hồn đã qua đời trong tình thương của Chúa. Trong tâm tình đó, người Công giáo Việt Nam cũng được mời gọi kính nhớ và cầu nguyện cho các đức giám mục Việt Nam đã qua đời, những người đã hy sinh trọn cuộc đời cho công cuộc rao giảng tin mừng, giúp người Công giáo Việt Nam được triển nở về đời sống đức tin và tình yêu Thiên Chúa. Nguyện xin lòng thương xót Chúa qua lời truyền cầu của mẹ Maria thương đưa các ngài đến chung hưởng hạnh phúc cùng các thánh trên trời. Tháng Giêng có 7 giám mục qua đời. Đức cha Gioan Bautista Trần Hữu Đức đã được Chúa gọi về ngày 5 tháng 1 năm 1971, giám mục đại diện Tông tòa giáo Phận Vinh năm 1951 đến năm 1960, giám mục chính tòa Tiên Khởi giáo Phận Vinh năm 1960 đến năm 1971. Một Đức cha Jacobe Huỳnh Văn Của đã được Chúa gọi về ngày 9 tháng 1 năm 1995, giám mục phó giáo Phận Phú Cường năm 1976 đến năm 1982. 2. Đức cha Paulo Maria Nguyễn Minh Nhật đã được Chúa gọi về ngày 17 tháng 1 năm 2007, giám mục chính tòa giáo Phận Xuân Lộc năm 1988 đến năm 2004. 3. Đức cha Giuse Phan Thế Hinh đã được Chúa gọi về ngày 22 tháng 1 năm 1989, giám mục phó giáo Phận Hưng Hóa năm 1976 đến năm 1985, giám mục chính tòa giáo Phận Hưng Hóa năm 1985 đến năm 1989. 4. Đức cha Phêrô Maria Phạm Ngọc Chi đã được Chúa gọi về ngày 23 tháng 1 năm 1988, giám mục đại diện Tông tòa giáo Phận Bùi Chu năm 1950 đến năm 1960, giám mục chính tòa Tiên Khởi giáo Phận Quy Nhơn năm 1960 đến năm 1963. Giám mục chính tòa Tiên Khởi giáo Phận Đà Nẵng năm 1963 đến năm 1988. 5. Đức cha Đam Minh Đinh Huy Quảng đã được Chúa gọi về ngày 28 tháng 1 năm 1992, giám mục chính tòa giáo Phận Bắc Ninh năm 1975 đến năm 1992. 6. Đức cha Jacobe Nguyễn Văn Mầu đã được Chúa gọi về ngày 31 tháng 1 năm 2013, giám mục chính tòa giáo Phận Vĩnh Long năm 1968 đến năm 2001. Tháng 2 có 6 giám mục qua đời. 1. Đức cha Phêrô Phạm Tần đã được Chúa gọi về ngày 1 tháng 2 năm 1990, giám mục phó đại diện Tông tòa, giám mục Thanh Hóa năm 1959 đến năm 1960, giám mục chính tòa Tiên Khởi giáo Phận Thanh Hóa năm 1960 đến năm 1990. 2. Đức cha Paulo Nguyễn Văn Hòa đã được Chúa gọi về ngày 14 tháng 2 năm 2017, giám mục chính tòa giáo Phận Nha Trang năm 1975 đến năm 2009.
3. Đức cha, Giuse Phạm Văn Thiên, đã được Chúa gọi về, ngày 15 tháng 2 năm 1997, Giám mục chính tòa Tiên Khởi, giáo phận Phú Cường, năm 1965 đến năm 1993. 4. Đức cha, Đa Minh Nguyễn Văn Lãng, đã được Chúa gọi về, ngày 22 tháng 2 năm 1988, Giám mục chính tòa giáo phận Xuân Lộc, năm 1974 đến năm 1998. 5. Đức cha Louis Hà Kim Danh, đã được Chúa gọi về, ngày 22 tháng 2 năm 1995, Giám mục phó giáo phận Phú Cường, năm 1982 đến năm 1993, Giám mục chính tòa giáo phận Phú Cường, năm 1993 đến năm 1995. 6. Đức Hồng Y, Phaolô Giuse Phạm Đình Tụng, đã được Chúa gọi về, ngày 22 tháng 2 năm 2009, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội, năm 1994 đến năm 2005. Tháng 3 có 7 giám mục qua đời. 1. Đức cha, Giuse Vũ Duy Thống, đã được Chúa gọi về, ngày 1 tháng 3 năm 2017, Giám mục phụ tá giáo phận Sài Gòn, năm 2001 đến năm 2009, Giám mục chính tòa giáo phận Phan Thiết, năm 2009 đến năm 2017. 2. Đức Tổng Giám mục Phaolô Bùi Văn Đọc, đã được Chúa gọi về, ngày 7 tháng 3 năm 2018, Giám mục chính tòa giáo phận Mỹ Tho, năm 1999 đến năm 2013, Giám quản tông tòa giáo phận Mỹ Tho, năm 2013 đến năm 2014. Tổng Giám mục Phó Tổng giáo phận Sài Gòn, năm 2013 đến năm 2014, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Sài Gòn, năm 2014 đến năm 2018. 3. Đức cha, Giuse Maria Nguyễn Tùng Cương, đã được Chúa gọi về, ngày 10 tháng 3 năm 1999, Giám mục chính tòa giáo phận Hải Phòng, năm 1979 đến năm 1999. 4. Đức cha, Đa Minh Lê Hữu Cung, đã được Chúa gọi về, ngày 12 tháng 3 năm 1987, Giám mục chính tòa giáo phận Bùi Chu, năm 1975 đến năm 1987. 5. Đức cha, Giuse Maria Đinh Bình, đã được Chúa gọi về, ngày 14 tháng 3 năm 1989, Giám mục phó giáo phận Thái Bình, năm 1979 đến năm 1982, Giám mục chính tòa giáo phận Thái Bình, năm 1982 đến năm 1989. 6. Đức cha Andre Nguyễn Văn Nam, đã được Chúa gọi về, ngày 16 tháng 3 năm 2006, Giám mục phó giáo phận Mỹ Tho, năm 1975 đến năm 1989, Giám mục chính tòa giáo phận Mỹ Tho, năm 1989 đến năm 1999. 7. Đức cha Phaolô Trần Đình Nhiên, đã được Chúa gọi về, ngày 24 tháng 3 năm 1969, Giám mục phó giáo phận Vinh, năm 1963 đến năm 1969. tháng 4 có 2 giám mục qua đời.
một Đức cha Tadeo Lê Hữu Từ đã được Chúa gọi về ngày 24 tháng 4 năm 1967, giám mục đại diện Tông tòa giáo phận Phát Diệm năm 1945 đến năm 1959, đại diện Tông tòa giáo phận Bùi Chu năm 1948 đến năm 1950. 2. Đức cha Giuse Trần Văn Thiện đã được Chúa gọi về ngày 24 tháng 4 năm 1989, giám mục chính tòa Tiên Khởi, giáo phận Mỹ Tho, năm 1960 đến năm 1989. Tháng 5 có 10 giám mục qua đời. 1. Đức cha Phaolô Bùi Chu Tạo đã được Chúa gọi về ngày 5 tháng 5 năm 2001, giám mục đại diện Tông tòa giáo phận Phát Diệm năm 1956 đến năm 1960, giám mục chính tòa Tiên Khởi giáo phận Phát Diệm năm 1960 đến năm 1998. 2. Đức cha Nicola Huỳnh Văn Nghi đã được Chúa gọi về ngày 6 tháng 5 năm 2015, giám mục giám quản Tông tòa giáo phận Sài Gòn năm 1993 đến năm 1998, giám mục chính tòa giáo phận Phan Thiết năm 1979 đến năm 2005. 3. Đức cha Giuse Lê Quý Thanh đã được Chúa gọi về ngày 7 tháng 5 năm 1974, giám mục phó giáo phận Phát Diệm năm 1964 đến năm 1974. 4. Đức cha Giuse Nguyễn Phụng Hiểu đã được Chúa gọi về ngày 9 tháng 5 năm 1992, giám mục chính tòa giáo phận Hưng Hóa năm 1991 đến năm 1992. 5. Đức cha Anton Nguyễn Văn Thiện đã được Chúa gọi về ngày 13 tháng 5 năm 2012, giám mục chính tòa Tiên Khởi, giáo phận Vĩnh Long, năm 1960 đến năm 1968. 6. Đức Hồng Y Giuse Maria Trịnh Văn Căn đã được Chúa gọi về ngày 18 tháng 5 năm 1990, giám mục chính tòa Tổng giáo phận Hà Nội năm 1978 đến năm 1990. 7. Đức cha Đa Minh Hoàng Văn Đoàn đã được Chúa gọi về ngày 20 tháng 5 năm 1974, giám mục chính tòa giáo phận Quy Nhơn năm 1963 đến năm 1974. 8. Đức cha Phêrô Nguyễn Văn Nho đã được Chúa gọi về ngày 21 tháng 5 năm 2003, giám mục phó giáo phận Nha Trang năm 1997 đến năm 2003. 9. Đức cha Giuse Nguyễn Tích Đức đã được Chúa gọi về ngày 23 tháng 5 năm 2011, giám mục phó giáo phận Buôn Mê Thuột năm 1997 đến năm 2000, giám mục chính tòa giáo phận Buôn Mê Thuột năm 2000 đến năm 2006. 10. Đức cha Doan Maria Phan Đình Phùng đã được Chúa gọi về ngày 28 tháng 5 năm 1944, giám mục phó đại diện Tông tòa giáo phận Phát Diệm năm 1940 đến năm 1943. Tháng 6 có 9 giám mục qua đời. 1. Đức cha Phaolô Huỳnh Đông Các đã được Chúa gọi về ngày 3 tháng 6 năm 2000, giám mục chính tòa giáo phận Quy Nhơn năm 1974 đến năm 1999.
2. Đức cha, Đa Minh Đinh Đức Trụ, đã được Chúa gọi về, ngày 7 tháng 6 năm 1982, Giám mục chính tòa Tiên Khởi, Giáo phận Thái Bình, năm 1960 đến năm 1982. 3. Đức Tổng Giám mục Philip P. Nguyễn Kim Điền, đã được Chúa gọi về, ngày 8 tháng 6 năm 1988, Giám mục chính tòa Tiên Khởi Giáo phận Cần Thơ, năm 1960 đến năm 1964, Tổng Giám mục Phó Tổng Giáo phận Huế, năm 1964 đến năm 1968, Tổng Giám mục Tổng Giáo phận Huế, năm 1968 đến năm 1998. 4. Đức cha Bartolomeo Nguyễn Sơn Lâm, đã được Chúa gọi về, ngày 9 tháng 6 năm 2003, Giám mục chính tòa Giáo phận Đà Lạt, năm 1975 đến năm 1994, Giám mục chính tòa Giáo phận Thanh Hóa, năm 1994 đến năm 2003. 5. Đức cha Michael Nguyễn Khắc Ngữ, đã được Chúa gọi về, ngày 10 tháng 6 năm 2009, Giám mục chính tòa Tiên Khởi, Giáo phận Long Xuyên, năm 1960 đến năm 1997. 6. Đức cha Giuse Lê Văn Ấn, đã được Chúa gọi về, ngày 17 tháng 6 năm 1974, Giám mục chính tòa Tiên Khởi, Giáo phận Xuân Lộc, năm 1965 đến năm 1974. Bảy. Đức cha Jacobe Nguyễn Ngọc Quang, đã được Chúa gọi về, ngày 20 tháng 6 năm 1990, Giám mục chính tòa Giáo phận Cần Thơ, năm 1965 đến năm 1990. 8. Đức cha Giuse Trương Cao Đại, đã được Chúa gọi về, ngày 29 tháng 6 năm 1969, Giám mục đại diện Tông tòa, Giáo phận Hải Phòng, năm 1953 đến năm 1960. 9. Đức cha Louis Phạm Văn Nẫm, đã được Chúa gọi về, ngày 30 tháng 6 năm 2001, Giám mục phụ tá Tổng Giáo phận Sài Gòn, năm 1977 đến năm 1999. Tháng 7 có 5 giám mục qua đời. 1. Đức Tổng Giám mục Paulo Nguyễn Văn Bình, đã được Chúa gọi về, ngày 1 tháng 7 năm 1995, Giám mục đại diện Tông tòa Giáo phận Cần Thơ, năm 1955 đến năm 1960, Tổng Giám mục Tổng Giáo phận Sài Gòn, năm 1960 đến năm 1995. 2. Đức cha Phêrô Maria Nguyễn Năng, đã được Chúa gọi về, ngày 6 tháng 7 năm 1978, Giám mục chính tòa Giáo phận Vinh, năm 1971 đến năm 1978. 3. Đức cha Phêrô Doan Trần Xuân Hạp, đã được Chúa gọi về, ngày 6 tháng 7 năm 2005, Giám mục chính tòa Giáo phận Vinh, năm 1979 đến năm 2000. 4. Đức cha Francisco Xavier Nguyễn Quang Sách, đã được Chúa gọi về, ngày 7 tháng 7 năm 2012, Giám mục Phó Giáo phận Đà Nẵng, năm 1975 đến năm 1988, Giám mục chính tòa Giáo phận Đà Nẵng, năm 1988 đến năm 2000.
5. Đức cha, Gioan Bautista Nguyễn Bá Tòng, đã được Chúa gọi về, ngày 11 tháng 7 năm 1949, Giám mục Việt Nam Tiên Khởi, Giám mục Giáo phận Phát Diệm, năm 1935 đến năm 1943. Tháng 8 có 5 giám mục qua đời. 1. Đức cha, Phêrô Nguyễn Huy Mai, đã được Chúa gọi về, ngày 4 tháng 8 năm 1990, Giám mục chính tòa Tiên Khởi, Giáo phận Buôn Mê Thuột, năm 1967 đến năm 1990. 2. Đức cha, Giuse Hoàng Văn Tiệm đã được Chúa gọi về, ngày 17 tháng 8 năm 2013, Giám mục chính tòa Giáo phận Bùi Chu, năm 2001 đến năm 2013. 3. Đức cha Thomas Nguyễn Văn Tân, đã được Chúa gọi về, ngày 17 tháng 8 năm 2013, Giám mục chính tòa Giáo phận Vĩnh Long, năm 2001 đến năm 2013. 4. Đức cha, Phêrô Khuất Văn Tạo, đã được Chúa gọi về, ngày 18 tháng 8 năm 1977, Giám quản tông tòa, Giáo phận Bắc Ninh, năm 1955 đến năm 1963, Giám quản tông tòa, Giáo phận Hải Phòng, năm 1955 đến năm 1960. Giám mục chính tòa Tiên Khởi, Giáo phận Hải Phòng, năm 1960 đến năm 1977. 5. Đức cha, Phaolô Nguyễn Thanh Hoan, đã được Chúa gọi về, ngày 18 tháng 8 năm 2014, Giám mục phó Giáo phận Phan Thiết, năm 2001 đến năm 2005, Giám mục chính tòa Giáo phận Phan Thiết, năm 2005 đến năm 2009. Tháng 9 có 6 giám mục qua đời. 1. Đức cha, Vinh Sơn Phạm Văn Dụ, đã được Chúa gọi về, ngày 2 tháng 9 năm 1998, Giám mục chính tòa Tiên Khởi Giáo phận Lạng Sơn Cao Bằng, năm 1960 đến năm 1998. 2. Đức cha, Simon Hòa, Nguyễn Văn Hiền, đã được Chúa gọi về, ngày 5 tháng 9 năm 1973, Giám mục đại diện tông tòa, Giáo phận Sài Gòn, năm 1955 đến năm 1960, Giám mục chính tòa Giáo phận Đà Lạt, năm 1960 đến năm 1973. 3. Đức Hồng Y, Francisco Xavier Nguyễn Văn Thuận đã được Chúa gọi về, ngày 16 tháng 9 năm 2002, Giám mục chính tòa Giáo phận Nha Trang, năm 1967 đến năm 1975, Giám mục phó Giáo phận Sài Gòn, năm 1975 đến năm 1995. Phó Chủ tịch Hội đồng Giáo hoàng về Công lý và Hòa bình, năm 1994 đến năm 1998, Chủ tịch Công lý và Hòa bình, năm 1998 đến năm 2002. 4. Đức cha, Phaolô Lê Đắc Trọng, đã được Chúa gọi về, ngày 17 tháng 9 năm 2009, Giám mục phụ tá Tổng Giáo phận Hà Nội, năm 1994 đến năm 2006. 5. Đức cha, Giuse Trịnh Chính Trực, đã được Chúa gọi về, ngày 23 tháng 9 năm 2011, Giám mục phó Giáo phận Buôn Mê Thuột, năm 1981 đến năm 1990, Giám mục chính tòa Giáo phận Buôn Mê Thuột, năm 1990 đến năm 2000.
6. Đức cha, Giuse Nguyễn Quang Tuyến, đã được Chúa gọi về, ngày 24 tháng 9 năm 2006, Giám mục Phó Giáo phận Bắc Ninh, năm 1988 đến năm 1994, Giám mục Chính tòa Giáo phận Bắc Ninh, năm 1994 đến năm 2006. Tháng 10 có 4 giám mục qua đời. 1. Đức cha Francisco Xavier Trần Thanh Khâm, đã được Chúa gọi về, ngày 2 tháng 10 năm 1976, Giám mục phụ tá, Giáo phận Sài Gòn, năm 1965 đến năm 1976. 2. Đức cha Francisco Xavier Nguyễn Văn Sang, đã được Chúa gọi về, ngày 5 tháng 10 năm 2017, Giám mục Chính tòa Giáo phận Thái Bình, năm 1990 đến năm 2009. 3. Đức cha Giuse Phan Văn Hoa, đã được Chúa gọi về, ngày 6 tháng 10 năm 1987, Giám mục phụ tá Giáo phận Quy Nhơn, năm 1976 đến năm 1987. 4. Đức cha Emmanuel Lê Phong Thuận, đã được Chúa gọi về, ngày 17 tháng 10 năm 2010, Giám mục Phó Giáo phận Cần Thơ, năm 1975 đến năm 1990, Giám mục Chính tòa Giáo phận Cần Thơ, năm 1990 đến năm 2010. Tháng 11 có 4 giám mục qua đời. 1. Đức cha Phêrô Maria Nguyễn Huy Quang, đã được Chúa gọi về, ngày 13 tháng 11 năm 1985, Giám mục Chính tòa Giáo phận Hưng Hóa, năm 1960 đến năm 1985. 2. Đức cha Alexis Phạm Văn Lộc, đã được Chúa gọi về, ngày 17 tháng 11 năm 2011, Giám mục Chính tòa Giáo phận Kon Tum, năm 1975 đến năm 1995. 3. Đức cha Giuse Đa Minh Hồ Ngọc Cần, đã được Chúa gọi về, ngày 27 tháng 11 năm 1948, Giám mục Giám quản Tông tòa, Giáo phận Bùi Chu, năm 1935 đến năm 1948. 4. Đức Hồng Y, Giuse Maria Trịnh Như Khuê, đã được Chúa gọi về, ngày 27 tháng 11 năm 1978, Tổng Giám mục Chính tòa Tiên Khởi, Tổng Giáo phận Hà Nội, năm 1960 đến năm 1978. tháng 12 có 5 giám mục qua đời. 1. Đức cha Giuse Maria Vũ Duy Nhất, đã được Chúa gọi về, ngày 11 tháng 12 năm 1999, Giám mục Chính tòa Giáo phận Bùi Chu, năm 1987 đến năm 1999. 2. Đức Tổng Giám mục Phêrô Martino Ngô Đình Thục, đã được Chúa gọi về, ngày 13 tháng 12 năm 1984, Giám mục Chính tòa Tiên Khởi, Giáo phận Huế, năm 1960 đến năm 1968. 3. Đức cha Giuse Nguyễn Thiện Khuyến, đã được Chúa gọi về, ngày 15 tháng 12 năm 1981, Giám mục Phó Giáo phận Phát Diệm, năm 1977 đến năm 1981.
4. Đức cha, Giuse Maria Phạm Năng Tĩnh, đã được Chúa gọi về, ngày 20 tháng 12 năm 1974, Giám mục chính tòa Tiên Khởi, Giáo phận Bùi Chu, năm 1960 đến năm 1974. 5. Đức cha Raphael Nguyễn Văn Diệp, đã được Chúa gọi về, ngày 20 tháng 12 năm 2007, Giám mục Phó Giáo phận Vĩnh Long, năm 1975 đến năm 2000. Cảm ơn các bạn đã quan tâm. Nguồn tin từ Văn phòng Hội đồng Giám mục Việt Nam.